Come on, cool. Come on, come on. Yeah. Come on, come on, come on. Okay, stop. Từ từ nha. 1, 2, 3, go. Go, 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 go. Ok thôi. 3, go. Lên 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 lên. Hai kéo rồi, con lên đây. Có dừng một thở chị Hồng nha. Dạ, tiếp tục nha. Đừng thở là gì Hồng. Con qua đây, qua đây. Hey, không được dùng tay, không được dùng tay, không dùng tay, please. Không được dùng tay nha. Đâu rồi? Qua, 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 qua. Chị Hồng dặn qua đi. Lấy nhiều No, keep going, keep. Oh, wow, wow. Wow. Bên chị Hồng hay quá. Chị Hồng number one. Chị Hồng number one rồi. Come on. Give you. Không có Hồng. Chú ơi, gặp lại rồi. Không có dùng cái tay. Không có dùng cái tay nha. Almost done, guys. Chị Vân, từ từ lắm chị Vân. Từ từ thôi, từ từ thôi. Em không có dùng cầm, anh không có cầm. Không có dùng tay. Chị Vân, từ từ chị Vân. Từ từ, chị Vân từ từ thôi. Xong chưa? Ready, 1, 2, 3, go! No, you walk, you walk! All right, who win? We were standing. 1, 2, 1, 2. Wow, good job!
Turn around, turn around, turn around. Go around. Go around. Go around. Có ai muốn chơi nữa không, gái? Ok. Come back here again. Ok, be careful. Come back here, come back here. Come back here. Yeah. Good, good, good. Đứng lên, đứng lên. Go, go, go. Hey, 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 come back, come back, come back. Hey, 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 một hai go phải trái phải trái hai người chồng phải sự giai cái luôn chứ cái luôn cái luôn là cái luôn chờ hai chồng tới cái luôn đó lại lên phải Where you? Phải nhất cho tới đất. À, không thất nhất cho tới đất. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Đó hiểu không? Liều nho nhỏ trên cỏ cương. Từ chữ kim cương. Đọc đọc không rõ nữa. Đọc chậm chậm. Tấp lều nho nhỏ. Tấp lều nho nhỏ. Nho nhỏ trên cỏ kim cương. Trên cỏ không được không, không được. Kim cương. Đúng đúng đúng. Nhưng mà còn nhạc không? Còn nhạc không? Chị là người đoán, ai là người nhạc phải to hơn xí nữa đó. Chị không. Tức là phải đi xây cua vậy phải không? Xây tua. Nhạc phải to hơn. Lắp một chiếc nhạc coi. Nhạc phải to. Okay. Nhưng mà cũng không không đặt đặt lỡ đá bự. Phải thả câu dài. Phải thả câu câu dài dài. Yêu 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 cầu. Yêu cầu, yêu cầu dài. Yêu cầu lắm. À dài dài. Yêu nhau lắm, yêu nhau lắm, yêu sâu đậm. À yeah. Kiếp kiếp bỏ nhạc á. À gần đúng rồi, gần đúng rồi. Chơi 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 chơi. Yêu nhau lắm, cắn nhau đâu. Dạ. Chị nói nhỏ nhỏ chị nghe. Yêu sâu đậm. Yeah yeah. Động đi, cứ đón, cứ đón, cứ đón. Yêu nhau. Yêu nhau lắm. Yêu nhau lắm. Ừ. Đừng có con ăn nghe. Cắn nhau đâu. Ok, bây giờ cơ hội cho chị. Đọc, đọc đi, đọc đi. Đón đi. Con chim. Đón luôn. Anh đón đi, anh đón. Con chim chích chòe trên cành. Con chim, chim chích chòe trên cành. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Kiếm con, kiếm con nữa, nữa. Nữa, nữa. Từ từ. Không, không nghe đâu, không nghe đâu. Dạ, dạ, dạ. Giỏi 10 điểm em. Hai, hai, em nói cái này. Ok, nói vừa thôi, đừng nói lớn quá. Trời mưa tổng xét sập tình. Anh đoán đi. Trời mưa. Có
Trời mưa sấm sét. Nô nô mới lấy tay. Trời mưa. Chết kiếp. Anh Hòa cứ đoán, anh Hòa cứ đoán chữ. Từ từ. Mặt trời mọc rằng đông. Mặt trời mọc rằng đông. No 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 no. Sao chưa? Đó, đọc lại. Mặt trời mọc rằng đông. Mặt trời mọc rằng đông. Đắng đông. Này đắng đông. Chắc hết nhạc luôn. Nhạc á, lọc mắc xưa có nhạc. Ok. Nghe bán mình biết chứ. Nói chuyện tránh chữ chọi. Nói chuyện tránh chỉ chỏ. Con kiến. Yeah. Con kiến. Keep going, keep going. Nói lại. Nói chuyện tránh chỉ chỏ. Ê, tránh chỉ chỏ. Mí nè. Nói chuyện. Hết chưa? Hết chưa? Ok. Chỉ chỏ. Tới, cho một cái cô này. Nói chuyện. Okay. Bỏ ra đi. Không tiền. Lấy quả. Không tiền lấy lắm buồn phiền. Qua luôn đi. Câu đó nó hơi khó, chỉ sẽ không được, tại vì không chịu kiếm kẹt khó, là gọi là búp bê. Bé bì. Búp bê. Bông. Búp bê. Bông. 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 Búp bê bé bỏng bập bề. Chồng dưa hay giờ dưa? Hết giờ con giờ con time. Còn time. Xong chưa? Chồng thấy cái miệng chưa? Trẻ con. Trẻ con. Dư búp trên cành. Nó đâu cứ đón đi. Em như búp trên cành. Chết. Keep going. Trẻ em như búp. Trẻ em búp bê. Trẻ em. Như búp. Bởi vì câu nói với chữ. Như búp trên cành. Trái cây. Anh nói xây điểm mà. Trẻ em. Như búp. Trên cành. Chanh. Không nghe gì hết. Next one, để vô. Good fun. You will watch it. Sai rồi. Hiệp sẽ đổi. Em sai rồi. Sẽ đổi. Em sai rồi. Sẽ đổi. Rồi. Xin lỗi anh đi. Get đi. Sẽ đổi. Xin lỗi.
xin lỗi. Bơi lội. Nhanh nhanh như miệng. Sai rồi, xin lỗi anh đi. Mà không. Em sai rồi. Xin không lỗi. Biết. Em sai rồi. Ok. Cáo với sóc là cốc với sáo. Cáo với sóc. Oh, wait. Cáo với sóc. Không phải. Yeah. Kiếm cáo đi, kiếm cáo đi. Cáo với sóc. Cáo với sóc. No, kiếm được cái đó đi, đó đi, hết câu rồi. Đó đi, đó đi. Cáo với sóc. Cứ nói đi, đó đi. Là cốc. Không, không phải. Khoa cứ đón đi, Khoa cứ đón, cứ đón. Cáo. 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 Hảo. Cáo. Hảo. Cáo. Hảo. Cáo. Hảo. Câu khác. Câu khác đi. Con chuột chuỗi. Đôi. Con chuột chuỗi. Con chuột. Chuỗi. Bây giờ cái miệng con có con chuột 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 ê cài được chữ này nè chuỗi chuỗi chuột tôi chuột tôi đâu đâu đọc luôn nằm nằm xuống anh nằm không được kiếm tả không được kiếm tả không được kiếm tả tôi có con chuột. đúng rồi. Năm cảnh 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 từ đầu đi con chuột tôi có à. con chuột chuỗi chuột. Nằm cạnh bó củi. Nằm bỏ túi. Nằm được cái gì ta à đi em ơi nằm đọc luôn đi. Đúng. Tôi có con chuột. Cạnh bó củi. Tôi có con chuột nằm. Cạnh bó củi. Ok, câu khác. Tôi có con chuột nằm. Cạnh bó củi. Cảnh. Đúng rồi. Cảnh. Đọc lại. Thiếu chữ. Đọc lại nguyên văn. Đọc lại nguyên văn. Trên bó củi. Cảnh. Tôi có con chuột nằm trên cảnh. Không phải. Cảnh. Trên cành. Đọc lại. Con chuột chuỗi nằm cạnh bó củi. Con chuột tôi nằm trên bó củi. No. Đọc lại. Tóc tiên Ngọc Hạ. Tuy tiện. Tóc tiên. Đồng tiền đi liền khúc ruột. Tóc tiên. Đồng tiền đi liền khúc ruột. Đồng tiền đi liền khúc ruột. Tóc tiên Elvis Phương.
Đóng tiền ở bên Phương rồi vô. Đóng tiền, đóng tiền. Thôi tiền. À đâu yên ta. Đóng tiền tiểu tiện. Đi liền tốc độ. Ok đưa ảnh. Đừng rồi mà cái nhà nó to quá. Quay tỉ rồi. Tiếp lèo nho nhỏ. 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 Tiếp lèo. Tóc lèo nhỏ nhỏ. Tóc là tiếp. Tóc. Tiếp. Tóc. Tóc lèo nhỏ nhỏ. Đọc đi, đọc đi. Mình được đọc, mình được. Bánh đồ nói hả? Cái đồ nói đi rồi. Bây giờ câu nhỏ trước nha. Ừ, chú cha ơi. Ok. Không. Cốc. Không. Con. Không. Cốc. Không. Cốc. Không. Con cốc. Không tiền. Cốc cắt không tiền lại hóa buồn phiền. Không tiền lại hóa buồn phiền. Sáu chữ, sáu chữ. Nghe buồn phiền. Không, sáu chữ, sáu chữ. Tiền, không tiền. Không có tiền. Lại hóa buồn phiền. Lại hóa buồn phiền. Yeah. Ok. Chết chết mày thôi chị. Thôi rồi, chị thêm chơi đi. Chị chết, chị chết chị. Chị chị đi đi. Đồng tiền. Đồng. Đồng tiền. Đồng tiền. Đồng tiền. Không tiền. Có tiền. Không tiền. Dính liền. Không tiền dính liền. Đi liền. Khúc ruột. Không tiền. Đi liền khúc ruột. Khúc ruột. Không ruột. Tiền. Đi liền khúc ruột. Không tiền không hiểu vậy. Không tiền. Không tiền đi liền. Không tiền. Đi liền. Không tiền. Anh đã đồng tiền quay lộ. À, đồng tiền đi liền. Không, đi liền. Đi liền. Đồng tiền đi liền khúc ruột. Không tiền thì không có, không làm được. Đồng tiền đi liền khúc ruột. Đồng tiền. Đồng tiền đi liền khúc ruột. Không tiền thì không. Đồng tiền đi liền khúc ruột. Không tiền thì không có khúc ruột. Hết hết giờ rồi, hết giờ rồi, hết giờ rồi. Bún bò. Đọc đi. Nhiên nhiên nhiên. Bà. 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 Bò. Bún bò. Năm chữ, năm chữ, năm chữ. Năm chữ. Nhớ cái miệng đây nè. Bà. Bà. Bán bánh bò. Bảy. Bán bánh bò. Đúng rồi, thầy chỉ đọc. Đúng rồi, bà là tới bà bảy rồi. Con thời gian đó. Câu khác nha. Cậu gái nghe được không? Lê được 2 chữ. Ủa nó giỏi ghê ta. Giỏi giỏi đi. Tiếp tục đây này. Tiếp tục. Có cò. Có cái cẳng cao. Con cò. Có cái cẳng cao. 7 chữ, 7 chữ. Nói đi. Con cò. Có cái cẳng cao. Con cò có cái cẳng cao. Con nhìn nó em muốn nhìn thôi. Con cò có cái cẳng cao.
bài chữ gì chị nói cho anh biết bài chữ đọc nói liên tục diễn tả nói chậm chậm nói chậm nghe hiểu câu này để Hiệp nói giỏi để cho Hiệp nói ok người sao dạ anh Hiệp nói đi rồi Hiệp nói vậy nè lê về rớt rồi đó rớt rồi ok làm sao chạy rớt chạy bông bóng hả bông bông là cái gì ta bông bóng vậy đi thích cười rồi như con khỉ rồi bông bông rồi cái gì rồi con khỉ anh cứ đón từng chữ mà anh đừng chữ nào đón gió rồi coi lửa à rồi rối như bồng bông đúng rồi không tiền lại hóa buồn phiền. Ok. Ủa rồi hả? Dạ. Hôm nay con này mới mà. Hết nhà rồi. Hột vịt lộn chấm muối tiêu. Hột vịt lộn chấm muối tiêu. Tiếp tục. Mở nhạc lớn lên. Kéo cái nữa. Mam. Không đi. Ok các bạn bé. Đọc lại đi, đọc lại. Chết. Jason. Kẻ tám là người nửa cân. Kẻ tám là cá chép lạnh. Đúng rồi. Kẻ tám lạng đọc luôn câu đi người anh đọc nửa câu rồi. Kẻ tám lạng người nửa cân đón đi đón đại đi ôi gì rồi nãy mới cao sao tự nhiên nói đi Kẻ tám lạng gần đúng rồi. Kẻ tám lạng nói luôn cái câu sau đi người nửa cân cái câu gì mà không có ý nghĩa gì vậy sao có ý nghĩa sao yếu nghĩa bà đem đi rồi hỏi tôi trả lời cho ý nghĩa bà đem đi rồi sao ông đọc cái miệng ông đổ ra cả chỉ có bà mới nói vậy thôi còn cả thế giới này đã biết hết đâu cái nên bà đừng có lo rồi bây giờ cả không anh nói đi nói lại cũng mới dài nghe đi vô nghe vô để coi tự đi thua đừng lưu phép rồi
kẻ. Kẻ. Đọc hết câu đi, đọc hết là... người đúng không? Người gân. Kẻ. Kẻ. Hộp thịt lộn chấm muối tiêu. Bài đọc. Kẻ tám lạng người mười cân. Kẻ người nước căng này ca. Tám lạng. Lên lên đọc lên lên. Kẻ. Cái miệng nó giống hệt nhau à. Kẻ tám lạng người nửa cân. Nhỏ nhỏ thôi. Người mười cân. Nhỏ. Kẻ tám lạng người nửa cân. Nè. Kẻ. Kẻ. Kẻ tám lạng. Kẻ nó luôn đau xỉa. Kẻ nó đi chơi xem tới nay ngon. Nó cho mình nhớ không à? Thôi mày quá. Chào bố rồi. Bánh xíu xin. Nào rồi, nói lại coi. Kẻ tám lạng người nửa cân. Nô, đâu phải. Tội ngựa phi hoa mà. Ba. Anh Hiệp nói lại coi. Trời ngựa phi hoa. Đầu chứ đồ ăn không mà. Đầu bà ấy đồ ăn không mà. Bây giờ nó cho cái gì lộn cái mũi tiêu cái khoái đó. Anh Hiệp nói lại coi, anh Hiệp nói lại coi. Kẻ tám lạng. Anh tự nói đi, anh tự nói lại đi. Anh nói lại cái câu thái kẻ tám lạng người nửa cân. Kẻ. Kẻ. Mà đâu nó bảo không biết kìa. Kẻ tám lạng. Kẻ tám lạng. Cái gì cái tiếp lạng người nào? Người đâu có sai. Đây, đi số. Đi lại cái người đi. Kìa. Đi rồi, một số hiển, một số hiển. Một số hiển làm lại. Mẹ. Kẻ, rồi coi coi. Kẻ, kẻ, kẻ. Em. Kẻ em. Nó nguyên câu đi. Kẻ em như bút trên cành. Em mẹ, mẹ, mẹ. Tóm đi. Em cái gì trên cành? Mẹ, mẹ. Nói nguyên câu đi. Kẻ em như bút trên cành. Em như bút trên trẻ đẹp. Nói liền một câu anh. Ok. Trẻ em như búp trên cành. Trẻ em như búp trên cành. Trẻ em như búp trên cành. Yeah! Yeah! Nghe rồi, nghe rồi. Nghe rồi, nghe rồi. Ba đừng nói ra tiếng. À, đừng nói ra tiếng, đừng nói ra tiếng. Đừng nói tiếng trời. Tiếng yêu hả chứ đâu nghe đâu. Hả? Ra tiếng đi cũng không sao chừng á. Trời mưa. Sấm sét. Sập tình. Hả? Sập tình. Trời mưa sấm sét là bạn có nghe đó. Là bạn có nghe đó. Trời mưa sấm sét kìa. Ê hết dạc ơi. Xí. Xí. Có thằng nào gọi vô á. Gọi vô lộn. Hai chữ con á. Trời mưa sấm sét sập tình. Bà không nghe đâu, bà chỉ có nói miệng đâu. Ủa vậy hả? Anh ta bỏ vô ngoài á. Nghĩa ai vậy anh? Xin lỗi. Nghĩa là ai vậy? Nghĩa đi anh. Anh em tắt đi, tắt đi trời. Ôi sao anh nghĩa? Sấm sét sập tình. Biết rồi, không biết rồi. Chưa, hai chị cháu chưa biết. Chưa có, chưa xong. Ê, ảnh gọi quá rồi, bây giờ tao phải lấy tờ trả lời. Từ từ. Lấy 5 phút đi nè, anh trả lời đi. Rồi. Trời mưa, bây giờ ngờ đau đói thầy. Đói đi. Trời mưa, sấm sét, sập sình. Cái vậy? Trời mưa. Giúp mình. Giờ ngủ rồi. Sắp sinh mèo. Trời mưa. Ừ. Trời mưa sắp sinh. Giúp sắp sinh. Ê, đừng có nghe. Trời mưa sắm xét sập sinh. Trời mưa bong bóng bạch bình. Nghe đi. Anh nói đi anh. Nói đi. Trời mưa sấm sét sập sình.
nhỏ nhỏ thôi. Sợ đóng miệng. Miệng. Trời mưa. Đóng miệng. Mở cây bàn. Xin lỗi. Em xa rồi. Không có nhạc. Không có nhạc. Xin lỗi anh đi. Xin lỗi anh đi. Chị Bu, chị Bu. Em sai rồi, xin lỗi anh đi. Giỏi quá. Rồi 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 rồi. Đi chợ mua cá, mua rau. Đi chợ mua cá, mua rau. Đi chợ mua cá, mua rau. Đi chợ mua. Một người thôi. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi, chữ đó, chữ đó. Đi chơi. Đúng rồi, chơi nha. Chợ. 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 À, đừng đứng diễn tả, đứng diễn tả. Đi tại chỗ. Đi tại chỗ. Đi. Đi. Chợ. Chợ. Chị em ngồi nhà tôi đi cho đi tiểu quần luôn đi. Đi đây. Con giáp bằng quần. Anh ơi. Mua cá. Mua rau. Mua. Đúng rồi, đúng rồi. Đi chợ mua. Cá. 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 Mua. Mua. Rau. Dầu. Là gì chiên luôn đó. Rau. Rau. Mua. Rau. Mua cao. Rau. Rau. Mua rau. Nói nguyên câu, nói nguyên câu. Đi chợ mua cá, mua rau. Đi chợ mua cá, mua dầu. Mua rau. Đúng rồi, đi chợ mua cá, mua dầu. Đúng rồi đó. Chiên rồi đó. Đi chợ mua cá, mua rau. Ê, mày. Mày đi. Đó, biết rồi. Đi chợ mua cá, mua rau. Được rồi, xong rồi, đi ra đi. Không tới phiên Tuấn. Đúng rồi, đi anh làm cho. Em đúng rồi. Không, không. Ok, anh vào làm coi. Ok, còn cái này nữa phải không? Đúng rồi. An toàn sơn hào hà vị. An toàn sơn hào hải vị. An toàn. An toàn. Chạy rồi, muốn chạy rồi. Cũng là dễ đó. Ba chim. Ô. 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 Thì chưa cảm cả chưa nhận thức thời an tên giống như đã bị sự thật chưa cảm cả chưa nhận thức thời an tên giống như đã bị sự thật sẽ không ngờ các cả người chưa tôi yêu thương rồi sẽ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chưa nhận thức tôi ép lên giống như đã bị sửa slow motion. Trong đời tôi dâng lên tin Chúa, chẳng ta chưa nhận thức tôi ép lên giống như đã bị sửa. Tôi sẽ hát. When the spirit of the Lord comes upon me, I will dance.